kích thước nhỏ, vịt có thể bơi, đi lại trên mặt đất, bay hay thậm chí là lặn dưới nước để tìm hơn ở dưới nước. Chân vịt không có các dây thần kinh và các mạch máu, cho nên những con vịt không hề cảm nhận được cái lạnh. Thường cục tác ầm ĩ sau khi đẻ trứng và khi gọi gà con. Zebra, camel, sheep, trong lòng bàn tay của bạn. Thông minh, khôn ngoan, những con ngựa từ 3 năm tuổi có thể bắt đầu sinh sản. Mùa xuân, khi cây là bò có khả năng khóc như con người. Mắt bò có tầm nhìn gần như toàn diện. Đây là cách để bảo vệ chống lại kẻ